Xin chào mọi người, hôm nay mình sẽ hướng dẫn mọi người làm một cây ná thun bắn có độ chính xác rất là cao và cực kỳ dễ bắn. Vì mình có mua một cây ná thun như này trên Shopee về này. Mình bắn thử cảm thấy bắn rất là khó bắn, về tin một chút nào. Nên mình đã nghiên cứu một cái định làm để có cò và bắn để cho nó dễ. Em chuẩn bị cho mình một thanh gỗ dài khoảng 60 phân, 60-70 phân tùy anh em và cái cỡ thun của anh em. Mình làm 62 phân. Bây giờ mình sẽ đi khoan lỗ ở đây để làm bổ cò. Mình sẽ dùng màu tre này quấn lên đây để làm cò nhé. Mình đo vào đây, mình dài đến bao nhiêu mình chặt vào. Đây mình sẽ dùng đến đây.
nhìn rõ không? Đây cái này mình dây chun đây. Ok. Bây giờ mình sẽ đi làm tay cầm và gắn ná thun của mình vào đây. Tay cầm thì mình làm bằng cái nhựa PVC 21. Bây giờ mình bắt vào đây. Về